Một cách tốt để phát triển thuật toán lọc dựa trên nội dung là sử dụng học sâu. Cách tiếp cận mà bạn thấy trong video này là cách mà nhiều thuật toán lọc dựa trên nội dung thương mại quan trọng được xây dựng ngày nay. Hãy cùng xem xét. Nhớ lại rằng trong cách tiếp cận của chúng ta, cho một vector đặc trưng mô tả một người dùng, chẳng hạn như tuổi, giới tính và quốc gia, v.v., chúng ta phải tính toán một vector VU. Tương tự, cho một vector mô tả một bộ phim, chẳng hạn như năm phát hành, các ngôi sao trong phim, v.v., chúng ta phải tính toán một vector VM. Để thực hiện việc đầu tiên, chúng ta sẽ sử dụng một mạng neuron. Mạng neuron đầu tiên sẽ là cái mà chúng ta gọi là mạng người dùng. Đây là một ví dụ về mạng người dùng. Nó nhận đầu vào là danh sách các đặc trưng của người dùng, XU như tuổi, giới tính, quốc gia của người dùng, v.v. Và sau đó sử dụng một vài lớp, giả sử các lớp mạng neuron dày đặc, nó sẽ xuất ra vector VU này mô tả người dùng. Lưu ý rằng trong mạng neuron này, lớp đầu ra có 32 đơn vị, và vì vậy VU thực sự là một danh sách 32 số. Không giống như hầu hết các mạng neuron mà chúng ta đã sử dụng trước đó, lớp cuối cùng không phải là một lớp có một đơn vị, mà là một lớp có 32 đơn vị. Tương tự, để tính VM, đối với một bộ phim, chúng ta có thể có một mạng phim như sau. Nó nhận đầu vào là các đặc trưng của bộ phim và thông qua một vài lớp của mạng neuron, cuối cùng xuất ra VM, vector mô tả bộ phim. Cuối cùng, chúng ta sẽ dự đoán xếp hạng của người dùng này cho bộ phim đó là VU nhân tích có hướng với VM. Lưu ý rằng mạng người dùng và mạng phim có thể có số lượng lớp ẩn và số lượng đơn vị trên mỗi lớp ẩn khác nhau. Chỉ có lớp đầu ra cần có cùng kích thước hoặc cùng số chiều. Trong mô tả mà bạn đã thấy cho đến nay, chúng ta đã dự đoán xếp hạng phim từ 1 đến 5 hoặc 0 đến 5 sao. Nếu bạn có nhãn nhị phân, nếu Y là người dùng thích hoặc yêu thích một mục, thì bạn cũng có thể sửa đổi thuật toán này để đầu ra thay vì VU.VM, bạn có thể áp dụng hàm sigmoid cho nó và sử dụng nó để dự đoán. Xác suất Y kỳ bằng 1. Và để làm rõ ký hiệu này, chúng ta cũng có thể thêm các chỉ số trên Y và kỳ ở đây. Nếu bạn muốn nhấn mạnh rằng đây là dự đoán của người dùng kỳ cho phim Y. Vì vậy, tôi đã vẽ ở đây mạng người dùng và mạng phim như hai mạng neuron riêng biệt. Nhưng hóa ra chúng ta thực sự có thể vẽ chúng lại với nhau trong một sơ đồ duy nhất như thể đó là một mạng neuron duy nhất. Đây là giao diện của nó. Ở phần trên của sơ đồ này, chúng ta có mạng người dùng, nhận đầu vào XU và cuối cùng tính toán VU. Ở phần dưới của sơ đồ này, chúng ta có mạng phim nhận đầu vào XM và cuối cùng tính toán VM. Và hai vector này sau đó được nhân tích có hướng với nhau. Dấu chấm này biểu thị tích có hướng. Và điều này cho chúng ta dự đoán của chúng ta. Bây giờ, mô hình này có rất nhiều tham số. Mỗi lớp của mạng neuron này có một tập hợp các tham số thông thường của mạng neuron. Vậy làm thế nào để bạn huấn luyện tất cả các tham số của cả mạng người dùng và mạng phim? Những gì chúng ta sẽ làm là xây dựng một hàm chi phí key. Nó sẽ rất giống với hàm chi phí mà bạn đã thấy trong lọc cộng tác. Giả sử rằng bạn có một số dữ liệu về một số người dùng đã xếp hạng một số phim. Chúng ta sẽ tính tổng trên tất cả các cặp Y và ghi mà bạn có nhãn Y ghi bằng một của sự khác biệt giữa dự đoán. Đó sẽ là VU ghi nhân tích có hướng với VMI trừ Y ghi bình phương. Và cách chúng ta huấn luyện mô hình này là tùy thuộc vào các tham số của mạng neuron. Bạn sẽ có các vector khác nhau ở đây cho người dùng và cho phim.
Và vì vậy, điều chúng ta muốn làm là huấn luyện các tham số của mạng Neuron để bạn có được các vector cho người dùng và cho phim, mà kết quả là lỗi bình phương nhỏ trong các dự đoán bạn nhận được ở. Để rõ ràng, không có quy trình huấn luyện riêng biệt cho mạng người dùng và mạng phim. Biểu thức dưới đây là hàm chi phí được sử dụng để huấn luyện tất cả các tham số của mạng người dùng và mạng phim. Chúng ta sẽ đánh giá hai mạng theo mức độ VU và VM dự đoán EEG. Và với hàm chi phí này, chúng ta sẽ sử dụng gradient descent hoặc một số thuật toán tối ưu hóa khác để điều chỉnh các tham số của mạng Neuron để làm cho hàm chi phí khi càng nhỏ càng tốt. Nếu bạn muốn chuẩn hóa mô hình này, chúng ta cũng có thể thêm thuật ngữ chuẩn hóa mạng Neuron thông thường để khuyến khích các mạng Neuron giữ giá trị của các tham số của chúng nhỏ. Hóa ra sau khi bạn đã huấn luyện mô hình này, bạn cũng có thể sử dụng nó để tìm các mục tương tự. Điều này tương tự như những gì chúng ta đã thấy với các đặc trưng của lọc cộng tác giúp bạn tìm các mục tương tự. Hãy cùng xem xét. Vì vậy, VUG là một vector có độ dài 32 mô tả người dùng ghi có các đặc trưng X, U, ghi, và tương tự, VIM là một vector có độ dài 32 mô tả một bộ phim có các đặc trưng ở đây. Vì vậy, cho một bộ phim cụ thể, nếu bạn muốn tìm các bộ phim khác tương tự với nó thì sao? Vector VIM này mô tả phim Y. Vì vậy, nếu bạn muốn tìm các bộ phim khác tương tự với nó, bạn có thể tìm kiếm các bộ phim K khác sao cho khoảng cách giữa vector mô tả phim K và vector mô tả phim Y. Khoảng cách đó, khoảng cách bình phương, là nhỏ. Biểu thức này đóng vai trò tương tự như những gì chúng ta đã có trước đây với lọc cộng tác, nơi chúng ta đã nói về việc tìm một bộ phim có các đặc trưng XK tương tự như các đặc trưng XY. Do đó, với cách tiếp cận này, bạn cũng có thể tìm thấy các mục tương tự như một mục cho trước. Một lưu ý cuối cùng, điều này có thể được tính toán trước. Và ý tôi là, bạn có thể chạy một máy chủ tính toán qua đêm để xem qua danh sách tất cả các bộ phim của bạn và đối với mỗi bộ phim, hãy tìm các bộ phim tương tự với nó để ngày mai. Nếu một người dùng truy cập trang web và họ đang duyệt một bộ phim cụ thể, bạn có thể đã tính toán trước 10 hoặc 20 bộ phim tương tự nhất để hiển thị cho người dùng vào thời điểm đó. Việc bạn có thể tính toán trước những gì tương tự với một bộ phim nhất định sẽ trở nên quan trọng sau này khi chúng ta nói về việc mở rộng quy mô cách tiếp cận này lên một danh mục phim rất lớn. Vì vậy, đó là cách bạn có thể sử dụng học sâu để xây dựng một thuật toán lọc dựa trên nội dung. Bạn có thể nhớ lại khi chúng ta nói về cây quyết định và ưu nhược điểm của cây quyết định so với mạng Neuron. Tôi đã đề cập rằng một trong những lợi ích của mạng Neuron là việc kết hợp nhiều mạng Neuron lại với nhau để chúng hoạt động đồng bộ nhằm xây dựng một hệ thống lớn hơn là dễ dàng hơn. Và những gì bạn vừa thấy thực ra là một ví dụ về điều đó, nơi chúng ta có thể lấy một mạng người dùng và một mạng phim và ghép chúng lại với nhau, sau đó lấy tích trong của đầu ra. Và khả năng ghép hai mạng Neuron này lại với nhau là cách chúng ta đã tạo ra một kiến trúc phức tạp hơn, hóa ra lại khá mạnh mẽ. Một lưu ý, nếu bạn đang triển khai các thuật toán này trong thực tế, tôi thấy rằng các nhà phát triển thường dành nhiều thời gian để thiết kế cẩn thận các tính năng cần thiết để đưa vào các thuật toán lọc dựa trên nội dung này. Vì vậy, nếu bạn xây dựng một trong những hệ thống này về mặt thương mại, thì cũng nên dành thời gian thiết kế các tính năng tốt cho ứng dụng này. Và về mặt các ứng dụng này, một hạn chế của thuật toán như chúng ta đã mô tả là nó có thể tính toán rất tốn kém để chạy nếu bạn có một danh mục lớn gồm rất nhiều phim khác nhau mà bạn có thể muốn giới thiệu. Vì vậy, trong video tiếp theo, hãy xem xét một số vấn đề thực tế và cách bạn có thể sửa đổi thuật toán này để làm cho nó có quy mô hoạt động trên cả các danh mục mặt hàng rất lớn. Hãy cùng xem điều đó trong video tiếp theo.